Lên chú ơi. Trời trời. Lên. Quả hay luôn. Các bạn thấy lão tướng chạy chưa? Cứng ngắt không? Ghê quá. Mà cái lòng này chạy đất này hồi hộp thiệt luôn. Không biết nó đúng giờ nào nha các bạn. Cái lòng mình ok à. Trời ơi. Gắn lên chú ơi, thấy hiu quá vậy ta. Ok à. Sao mà nó lún sâu dữ vậy trời. Chạy thấy nó sâu cái ghê luôn á. Nó bê không kìa. Tè ghê không? Giờ lấy vô kéo các bạn. Căng quá. Nó ngồi lúng hộp cái trời. Cô kìa. Đây cha. Rồi. Ok các bạn. Quá trời luôn rồi. Tiếp các bạn ơi. Bởi này đất này là mang bánh lòng là mình thấy hiu lắm. Chú này thì ông chạy cứng ngắt luôn nha các bạn. Kinh nghiệm cứng từ luôn. Rồi lên gò đó. Có lý. Rồi ve tiếp thôi. Con nó mài các bạn. Thầy cha, nó nhốt bánh bẩn luôn rồi. Rồi rồi. Dính luôn bánh bên kia. Đó lên gò đỡ nha các bạn. Có thể nó nhả rồi bớt được. Bánh bên kia nặng. Có lý chú ơi, lên chú ơi, im ơi. Đó, ngon. Ngon này. Quay. Quá mẻ. Rồi nó bám cây mà nó tuôn nữa rồi. Đó là đó. Đúng rồi, nhấp. Lên, có lý. Vua các bạn. Cây Kubota của chú tính lại giải cứu mà giải cứu không nổi luôn. Rồi kìa lên kìa. Đúng rồi đó, nhấp gì lên đó. Đó. Phóng lên. Cái nữa. Lên này, lên một bánh này. Rồi tính đâu. Miếng này hố bơm dữ vậy trời. Kìa. Rồi ra tới nữa. Ăn lên cây lại đó. Mà bên đây phải có cây lót cái nữa lên trời. Đi luôn á. Mày kìa. Gắn lên. Đúng rồi, nhấp vài cái nữa. Vài cái nó lên rồi. Đất này giữ đất luôn nha các bạn. Nhờ bánh bên đây nó nằm trên cái cây nó đỡ nữa. Em mình lái cũng quá giỏi luôn các bạn. Lên lầy cũng quá khéo luôn. Thích ngay lại đó là trước mặt là cái gò nha các bạn. Đó là đó. Qua khỏi cái mực đó là phóng lên đó. Nhấp phóng lên liền không? Lên. Ok rồi. Im mày. Im. Tí nữa. Tí nữa hút rồi. Vô. Lên. Quá đỉnh luôn nè các bạn. Nhấp. Rồi quá khỏe các bạn ơi, hút rồi. Quá ngon. Sao em mình không đi tới luôn ta. Đi lại nha chăng nó lỗ chạy. Hãy về lại luôn các bạn. Đúng rồi đó, nhấp chân sới cho nó vậy.
các bạn, nghe chưa? Lên luôn, kiếm đường lên các bạn. Vậy là mình ve lại lên luôn á. Đúng rồi, nhắc ben kìa. Ở ngoài bên đó tí xíu là lên rồi các bạn. Quá đỉnh chưa? Đó đi kìa. Đó lên nha các bạn. Quá hay luôn em ơi. Lên rồi. Quá êm. Ôi, đúng là đỉnh thiệt các bạn. Tự lên luôn nha. Chú tính gà dãy cứu nhưng mà chú cũng xém lầy luôn nha các bạn.